Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm món gà bó xôi phiên bản mini. Bên ngoài thì giòn rụm, bên trong thì mềm dẻo. Kết hợp phần nước sốt ăn kèm rất là đặc biệt. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Một nguyên liệu không thể thiếu trong món ăn này đó là nếp. Hana sử dụng nếp hạt tròn 300g. Sau khi mình rửa thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho nếp nở. Sau đó trút nếp ra ngoài để cho ráo nước. Và 100g đậu xanh. Đậu xanh Hana cũng vo sạch, ngâm nước ấm 1 tiếng. Và mình cũng để cho ráo bớt nước. Khi đậu xanh và nếp đã ráo bớt nước thì mình chuyển vào nồi cơm điện. Để cho phần xôi được đậm đà và thơm béo hơn thì Hana sử dụng 150g nước cốt dừa, 300ml nước và 1/2 muỗng cà phê bột nêm. Trộn đều tất cả các nguyên liệu lại và mình sẽ nấu giống như nấu cơm. Sau khi phần cơm nếp chín và chuyển qua chế độ giữ ấm thì mình sẽ xới đều phần nếp và đậu xanh này lên. Tiếp tục đậy nắp lại giữ ấm thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút thì mình sẽ tắt điện và sau đó xới đều phần đậu xanh và nếp lên một lần nữa và để qua một bên cho phần cơm nếp này nguội bớt. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị phần nhân thịt gà. Thịt gà thì Hana sử dụng 300g thịt ức gà. Để cho thịt gà có phần đậm đà hơn thì ướp vào nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu. Tiêu này cô bác, anh chị và các bạn mình đâm hơi nát thì sẽ thơm ngon hơn là mình dùng tiêu xay nhuyễn. Sau đó trộn đều lên và thêm vào khoảng 10g hành lá đập dập. Mình cũng trộn đều và để khoảng 10 phút cho thịt gà thấm đều gia vị. Sau 10 phút thì mình cho thịt lên sửng hấp ở lửa vừa, khoảng 10 phút thì mình tắt bếp. Đã vớt thịt gà ra cho nguội bớt và đem đi xé nhỏ để qua một bên. Nấm mèo thì Hana sử dụng 15g nấm mèo. Sau khi rửa thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 10 phút cho nấm nở và đem đi rửa sạch một lần nữa, sau đó cắt sợi. Mình cũng bào sợi thêm 50g cà rốt giúp cho món ăn được ngon và bắt mắt hơn. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm và phi cho hành vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm thì cho hết phần nấm mèo cắt lúc nãy vào. Xào khoảng 2 phút giúp khử mùi hôi của nấm. Sau 2 phút tắt bếp, cho nấm ra ngoài để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, thêm 1 muỗng canh dầu vào, đun nóng lên. Khi dầu nóng thì phi thơm 1 muỗng canh hành tím băm và 1 muỗng canh tỏi băm. Sau đó hạ lửa nhỏ cho vào 1 muỗng canh đường cát, nửa muỗng canh bột nêm gà, 2 muỗng canh nước tương. Trộn đều và nấu cho phần đường tan hoàn toàn. Khi đường tan hết thì cho phần thịt gà xé lúc nãy vào đảo đều lên. Tiếp tục cho nấm mèo và cà rốt vào, đảo đều. Sau đó nấu 5 phút cho tất cả các nguyên liệu chín hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều cho nguyên liệu được thấm gia vị.
Sau 5 phút thì mình thêm vào 20 gram hành lá cắt nhỏ và 1 muỗng cà phê tiêu đập dập, trộn đều lên. Tắt bếp và để phần nhân này nguội trước khi mình bọc xôi. Khi xôi và thịt đã nguội bớt thì mình mới bắt đầu đi tạo hình. Hana sử dụng một cái chén có đường kính khoảng 9 cm, chiều cao khoảng 5 cm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại chén nào mà mình có. Cho khoảng 2 muỗng canh xôi vào chén, sau đó mình dàn đều ra. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng dàn mỏng quá, vì nếu mình dàn mỏng một chút mình chiên dễ bị bục, vỡ phần nhân bên trong. Sau khi dàn đều phần xôi ra chén thì cho phần nhân vào chén giữa, sau đó phủ một lớp xôi khác lên trên. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ lưu ý một điều: xôi và đậu mình phải trộn thật là hòa quyện, vì nếu mà mình trộn không đều một chút, xôi một bên, đậu một bên, phần đậu khi mà mình chiên dễ bị nứt, làm cho phần nhân bên trong bị xì. Lúc đó viên xôi của mình sẽ bị vỡ, không còn hình dạng ban đầu. Phần xôi phía trên thì Hana sử dụng khoảng 1 muỗng canh. Sau khi ép dẹp, mình sẽ đẩy lên trên, dùng tay ép chặt hai mí lại với nhau. Phần này cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ mình ép cho thật kỹ để không còn kẽ hở. Nếu không, một chút mình chiên, viên xôi cũng dễ bị bể. Chỉ cần để ý kỹ những gì Hana đang làm thì cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng tạo hình cho món xôi này, không bị bục và không bị xì nhân khi chiên. Sau khi tạo hình xong, mình dùng tay vừa ép sát phần xôi vào phần nhân, vừa xoay cho viên xôi tròn đều lại. Phần xôi này cô bác, anh chị và các bạn không chiên liền, mình có thể bọc kín lại, cho vào tủ đông. Khi nào muốn ăn, mình lấy ra xả đông, sau đó đem đi chiên. Xôi sau khi tạo hình xong, mình không chiên liền, mà mình cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút. Trong thời gian chờ cho phần xôi này sét lại, thì mình sẽ đi làm phần nước sốt ăn kèm. Phần nước sốt thì Hana sử dụng 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh dâu hao, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh mật ong. Không có mật ong, cô bác, anh chị và các bạn thay bằng đường cát cũng được. 1 muỗng canh giấm, Hana sử dụng giấm gạo, và 2 muỗng canh nước khuấy đều lên. Thêm vào 10 gram ngò rí cắt nhỏ. Mình sẽ cho phần hỗn hợp này lên bếp khuấy đều và nấu cho sôi. Sau khi hỗn hợp sôi, tiếp tục khuấy và nấu thêm khoảng 1 phút nữa thì mình tắt bếp và để nguội. Xôi thì sau khi để trong tủ lạnh 20 phút, mình sẽ đem đi chiên. Đun nóng dầu. Khi dầu sôi thì mình cho từng viên xôi vào và chiên ở lửa vừa cho tới khi vàng đều hai mặt. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng đũa để trở. Mình làm như vậy cho tới khi vàng đều hai mặt thì mình vớt ra và để cho ráo dầu. Công thức cách làm gà bó xôi mini này Hana tham khảo từ bạn Nhiên. Cảm ơn bạn nhiều. Với lớp vỏ bên ngoài giòn rụm nhưng mà để nguội không bị cứng. Phần xôi bên trong thì mềm dẻo. Kết hợp phần nhân, rau củ, thịt gà, thêm phần nước sốt bên trên, sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn món gà bó xôi chiên phong rất là đặc biệt, vừa ngon vừa giòn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.